là vị vua cuối cùng của nhà Tiền Lê, trị vì 4 năm, từ năm 1005 đến năm 1009. Theo nhiều sử sách ghi chép, vua Lê Long Đĩnh là một vị vua tàn bạo, bị gán cho thụy hiệu xấu là ngọa triều. Bắt nguồn từ lối sống hoang dâm, ông đã mắc bệnh, khiến ông không ngồi được, đến khi vào triều phải nằm. Từ đó, người ta gọi là Lê Ngọa Triều. Trong cuốn Việt Nam Sử Lược, học giả Trần Trọng Kim đã viết về vị vua cuối cùng của nhà Tiền Lê như sau. Long Đĩnh là người bạo ngược, tính hay chém giết, ác bằng Kiệt, Trụ của ngày xưa. Kiệt, Trụ là hai vị vua nổi tiếng tàn độc, Hạ Kiệt và Trụ Vương, từ thời Tiền Tần của Trung Quốc. Hai hôn quân này cũng được thi sĩ Nguyễn Đình Chiểu nhắc đến qua hai câu thơ trong tác phẩm Lục Vân Tiên. Ghét đời Kiệt Trụ mê dâm, để dân đến nỗi xa hầm sẩy hang. Cũng trong cuốn Việt Nam Sử Lược, sự bạo ngược của Lê Long Đĩnh được thể hiện qua việc thường cứ lấy sự giết người làm trò chơi, mà Trần Trọng Kim đã miêu tả là làm những điều ác như thế thì lấy làm thích chí. Một trong những hành động nổi tiếng tàn ác của y là vụ róc mía trên đầu nhà sư. Như trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư có chép, từng róc mía trên đầu sư quách ngang, giả lỡ tay lưỡi dao trượt xuống đầu nhà sư cho chảy máu, rồi cả cười. Dường như hình tượng tàn ác của Lê Long Đĩnh đã bị đóng đinh trong tâm trí người Việt. Trong các cuốn sử cũ, vua Lê Long Đĩnh vẫn được khắc họa là một kẻ bạo chúa, ngay cả trong văn hóa đại chúng cũng không ngoại lệ. Theo nhiều nghiên cứu, dưới thời Đinh Tiền Lê, các vị tăng sĩ có vai trò quan trọng trong chính trị và xã hội. Vậy liệu Lê Long Đĩnh có thật sự dám đem một vị thiền sư ra làm trò tiêu khiển hay không? Ông có quả thật là kẻ hôn quân tàn bạo hay không? Nhà sử học Đào Duy Anh từng nhận xét rằng trong số các con Lê Hoàn thì Long Đĩnh là tàn ác nhất. Lê Hoàn, tức vua Lê Đại Hành, là vị vua đầu tiên của nhà Tiền Lê. Lê Long Đĩnh là con trai thứ 5 của vua Lê Đại Hành. Ông cũng là vị vua cuối cùng của triều đại Tiền Lê. Đại Việt Sử Ký Tiền Biên do học giả Ngô Thị Sĩ biên soạn có viết: sau khi vua Đại Hành băng, Đông Thành Vương là Ngân Tích, Trung Quốc Vương là Kính và Khai Minh Vương là Long Đĩnh đều nổi loạn, nên thái tử vẫn chưa được lên ngôi, giằng co nhau đến 8 tháng, trong nước vô chủ. Đến năm 1005, thái tử Lê Long Việt, người anh cùng mẹ của Lê Long Đĩnh, giành được ngôi vua, sau được truy tôn thụy hiệu là Lê Trung Tông. Tuy nhiên, ông chỉ giữ ngôi được 3 ngày thì mất. Lê Long Đĩnh lên thay, trị vì được 4 năm, từ năm 1005 đến năm 1009 thì qua đời. Cái chết đột ngột của Lê Long Đĩnh đã dẫn đến việc chấm dứt nhà Tiền Lê, mở ra vương triều nhà Lý mà người khởi sự là Lý Công Uẩn. Theo Việt Nam Sử Lược do học giả Trần Trọng Kim biên soạn, vua Lê Long Đĩnh khi đã chết anh rồi lên làm vua thường cứ lấy sự giết người làm trò chơi. Có khi những tù phạm phải hình thì bắt lấy rơm tầm dầu cuốn vào người rồi đốt sống. Có khi bắt tù trèo lên cây rồi ở dưới sai người chặt gốc cho cây đổ. Có khi bỏ người vào sọt rồi đem thả xuống sông. Làm những điều ác như thế thì lấy làm thích chí. Một hôm lấy mía để lên đầu nhà sư mà rắc vỏ, rồi thỉnh thoảng giả tảng nhỡ tay bổ dao vào đầu sư chảy máu ra. Trông thấy thế làm vui cười. Còn khi ra buổi chầu, có ai tấu sớ điều gì thì cho những thằng hề nói khôi hài hay là nhại tiếng làm trò. Trước đó, trong cuốn Đại Việt Sử Ký Toàn Thư cũng có nhắc đến những hành động bạo ngược của Lê Long Đĩnh như sau. Vua tính thích giết người, phàm người bị hành hình, sai người lấy cỏ chanh cuốn vào người mà đốt để cho lửa cháy gần chết. Từng đi đến sông Ninh,
sông đấy nhiều rắn. Vua sai trói người vào mạn thuyền, đi lại giữa dòng, muốn cho rắn cắn chết. Về việc vua dóc mía trên đầu nhà sư, sử gia Ngô Sĩ Liên chép rằng từng dóc mía trên đầu nhà sư Quách Ngang, giả lỡ tay lưỡi dao trượt xuống đầu nhà sư, cho chảy máu, rồi cả cười. Trong bài viết thử bào chữa cho Hoàng đế Lê Long Đĩnh được đăng trên báo Thanh Niên của nhà báo Hoàng Hải Vân, ông cho rằng Việt Nam Sử Lược là cuốn sách lịch sử Việt Nam đầu tiên viết bằng chữ quốc ngữ và được học giả Trần Trọng Kim biên soạn rất công phu. Đây cũng là cuốn sách lịch sử được phổ cập rộng rãi nhất trong thế kỷ 20. Nhiều thế hệ người Việt đã tiếp cận lịch sử nước ta chủ yếu thông qua cuốn sách này. Ngay cả sách giáo khoa lịch sử từ đó đến nay cũng đều mô tả Lê Long Đĩnh giống như trong Việt Nam Sử Lược. Chính vì vậy, chân dung của vị vua này đã bị đóng khung thành một ông vua gian ác. Những đoạn viết về Lê Long Đĩnh trong Việt Nam Sử Lược và trong các sách giáo khoa lịch sử sau này là lược chép lại từ Đại Việt Sử Ký Toàn Thư và một số cuốn sử cũ khác viết bằng chữ Hán. Tuy nhiên, Đại Việt Sử Ký Toàn Thư còn chép nhiều điều khác về Lê Long Đĩnh. Ví dụ như ông chính là người đầu tiên thỉnh kinh Phật về nước ta. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư ghi lại Đinh Mùi, Ứng Thiên năm thứ 14, tức 1007. Vua vẫn dùng niên hiệu Ứng Thiên, Tống Cảnh Đức năm thứ 4. Mùa xuân, vua Lê Long Đĩnh sai em là Minh Xưởng và trưởng thư ký là Hoàng Thành Nhã dâng tê ngưu trắng cho nhà Tống, xin kinh Đại Tạng. Khâm định Việt Sử Thông Giám Cương Mục cũng chép Đinh Mùi năm thứ 14, tức 1007. Nhà vua Lê Long Đĩnh sai Minh Xưởng và trưởng thư ký là Hoàng Thanh Nhã đem con tê trắng sang biếu nhà Tống, dâng biểu xin cửu kinh và kinh sách Đại Tạng. Nhà Tống ưng thuận cho cả. Như vậy, Lê Long Đĩnh chính là vị vua đầu tiên cử người đi xin hai bộ cửu kinh và kinh Đại Tạng về cho nước ta. Cửu kinh, đúng như tên gọi, bao gồm 9 bộ kinh quý là kinh Dịch, kinh Thi, kinh Thư, kinh Lễ, kinh Xuân Thu, Hiếu Kinh, Luận Ngữ, Mạnh Tử và Chu Lễ. Còn kinh Đại Tạng là Đại Tạng kinh chữ Hán, được coi là bảo vật vô giá của Phật giáo và của văn hóa thế giới. Như vậy, Lê Long Đĩnh đã góp công đem hai di sản quý báu về để phát triển Phật giáo thời bấy giờ. Noi gương Đinh Tiên Hoàng và cha mình, ông tiếp tục coi trọng Phật giáo. Cây bút Hoàng Hải Vân đặt nghi vấn một ông vua đã trực tiếp sai em mình đi xin kinh sách về. Liệu rằng ông vua đó có thể nào lấy mía để trên đầu nhà sư mà dóc hay không? Trong những gì được sử gia Ngô Sĩ Liên ghi lại trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, người bị vua Lê Long Đĩnh áp dụng hình phạt dóc mía là thiền sư Quách Ngang. Ngày nay, nhiều nghiên cứu cho thấy vai trò quan trọng của Phật giáo và giới cao tăng trong đường lối trị nước thời Đinh Tiền Lê. Trong thời kỳ này, các vị tăng sĩ dùng trí tuệ của mình giúp vua Đinh Tiên Hoàng và Lê Đại Hành giữ gìn nền độc lập tự chủ của dân tộc. Trong cuốn Phật giáo Việt Nam từ khởi nguyên đến 1981, hai tác giả Tân Thanh và Nguyễn Đại Đồng cho rằng giới cao tăng tham gia vào chính trị, kinh tế, quân sự, nắm độc quyền về văn hóa nghệ thuật và trở thành lực lượng hỗ trợ đắc lực cho triều đình lúc bấy giờ. Cuộc đời của Đại sư Khuông Việt chính là minh chứng rõ nhất cho sức ảnh hưởng của Phật giáo dưới thời kỳ này. Đại sư Khuông Việt, hay còn được biết đến với cái tên Ngô Trân Lưu, là vị tăng thống đầu tiên của nước ta. Tăng thống là chức quan đứng đầu một tổ chức thống nhất có nhiệm vụ trông coi Phật giáo trong nước. Ông được vua Đinh Tiên Hoàng phong cho chức này từ năm 971. Theo đó, những người giữ chức tăng thống được quyền tham dự triều chính. Vào thời Đinh Tiên Hoàng có tăng thống Khuông Việt, và vào đời Lê Đại Hành có thiền sư Vạn Hạnh, còn là bậc cố vấn tối cao của triều đình trong chiến lược và sách lược giữ nước. Theo Việt Sử Lược, sư Quách Ngang được nhắc đến trong câu chuyện Lê Long Đĩnh dóc mía, còn có tên gọi khác là Quách Kim. Ông giữ chức tăng thống từ thời vua Lê Đại Hành. Trong bài viết trên tạp chí Văn nghệ Ninh Bình nhân dịp kỷ niệm 1010 năm ngày mất của vua Lê Long Đĩnh, tác giả Trương Hán Vũ cho rằng sư Quách Ngang giữ một chức quan lớn như vậy mà lại bị vua cho dóc mía lên đầu đến chảy máu như sử cũ ghi chép thì quả là chưa từng có trong lịch sử cổ kim. liệu có uẩn khúc nào phía sau sự việc này hay không? Trong bài viết,
mấy ghi chép về thời kỳ Ngô, Đinh, Lê 939 đến năm 1009 được đăng trên tạp chí nghiên cứu lịch sử. Tác giả Duy Minh nhận định rằng các tài liệu lịch sử về thời Ngô, Đinh, Tiền, Lê trong sử sách cũ như Việt Sử Lược và Đại Việt Sử Ký Toàn Thư vẫn còn ít ỏi. Bài viết của tác giả Trương Hán Vũ cũng đặt nghi vấn liệu việc này có phải do người nhà Lý ghi chép quá lên để đánh vào tâm can dân chúng nhằm kích hoạt lòng căm phẫn triều đại Long Đĩnh, mà thấy rằng Lý Công Uẩn thay thế một bạo chúa như Long Đĩnh là thuận theo ý trời và hợp lòng dân hay không? Việc Lê Long Đĩnh dóc mía trên đầu sư, tàn ác với kẻ phạm tội và tù binh như sử cũ viết cũng là phương pháp đại ngôn, mượn uy thần linh để huyễn dụ lòng người, trong khi xã hội còn mụ mị trong mê tín dị đoan. Theo Đào Duy Anh, dựa vào các bộ sử cũ ghi chép, năm 1009 vì nhiều bệnh tật nên Long Đĩnh chết non mới 24 tuổi. Không rõ nhiều bệnh là bệnh gì, chỉ thấy đề cập đến bệnh trĩ là do tửu sắc quá độ mà sinh ra. Nếu lý giải theo y học hiện đại ngày nay thì không có nhiều mối liên hệ giữa tửu sắc và bệnh trĩ. Điều này có thể do miệng lưỡi các nhà sư nhà nho đương thời đang ra sức cổ súy cho triều Lý lên thay. Không những vậy, vẫn còn nhiều điều khiến chúng ta phải nghi ngờ. Trong đó, những gì được ghi chép về Lê Long Đĩnh được tác giả cho là đáng ngạc nhiên hơn cả. Một mặt, ông là một vị vua không hề tầm thường. Trong 4 năm trị vì, ông đã có 6 lần cầm quân đánh giặc, và trận gần nhất là trước khi ông mất 2 tháng. Liệu một người bệnh tật do hoang dâm đến mức không thể ngồi chiều lại có thể cưỡi ngựa đi dẹp phản loạn hay sao? Về mặt ngoại giao, ông đã thành công trong việc đối ngoại với nhà Tống. Tháng 8 mùa thu năm 1007, xứ Tống sang, vua Tống phong ông làm giao chỉ quận vương, lĩnh Tĩnh Hải quân tiết độ sứ, cho tên là Chí Trung. Lê Long Đĩnh cũng rất chú trọng phát triển kinh tế, mở rộng buôn bán, xây dựng đê điều cho nhân dân. Vì thế, việc mô tả ông là một bạo chúa, chỉ biết đến hoang dâm vô độ, dường như có phần không hợp lý. Tuy nhiên, xét đến bối cảnh bấy giờ, nạn bè phái tranh giành, nhân dân thống khổ, bên ngoài thì có nhà Tống, quân chiêm thành, thì nhà nghiên cứu Duy Minh đặt ra nghi vấn rằng phải chăng thời Lê Long Đĩnh là thời các thế lực phong kiến cát cứ còn rất mạnh, cho nên ông đã phải dùng đến các hình phạt khốc liệt như vậy để khuất phục các thế lực đó. Như vậy, những gì chúng ta biết về vua Lê Long Đĩnh vẫn còn nhiều điểm nghi vấn, hoặc ít nhất là vẫn thiếu đi bối cảnh. Phải chăng vua Lê Long Đĩnh là nạn nhân của một âm mưu chính trị nhằm hạ bớt uy tín của ông trong lịch sử? Câu hỏi này tôi xin để lại cho quý vị thính giả